Xin chào, mỗi ngày học thêm một chút kiến thức. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về câu hỏi: tại sao gói snack ta ăn chỉ một chút bánh còn lại là không khí? Đầu tiên là không khí được nén vào trong gói snack là khí nitrogen hay còn gọi là nitơ. Sở dĩ nhà sản xuất chọn khí nitrogen để nén vào gói snack là bởi chúng không phản ứng với phân tử khác xung quanh, cũng như không hỗ trợ sự cháy nên không làm mất lớp dầu ăn của thực phẩm trong đó. Nitrogen cũng là loại khí không màu, không mùi. Do đó khi ở trong gói bim bim chúng không làm biến dạng mùi vị vốn có, mà còn giữ cho miếng bim bim không bị ỉu, vẫn giòn ngon hoàn hảo, giữ chúng y xì nguyên như thuở ban đầu. Bên cạnh đó, bao bì đựng bim bim đã được phát minh ra với lớp trắng kim loại để tránh ánh sáng tác động nữa. Nhưng sẽ ra sao nếu ta thay thế khí nitrogen trong gói snack bằng khí oxy? Nếu thay thế nitrogen bằng oxy, miếng bim bim của bạn sẽ nhanh chóng bị ỉu và dễ hỏng hơn đấy. Vì thế, khi mở bim bim ra, bạn nên thưởng thức chúng ngay kẻo chẳng mấy chốc mà bị ỉu nhé. Nếu các bạn thấy video này hay nhớ để lại cho mình một like và một đăng ký để mình có động lực ra thêm nhiều video nữa nhé.